Chào mừng mọi người đến với Chu Art Channel. Mình là Chu và rất vui được gặp mọi người tại video này. Video này mình sẽ hướng dẫn mọi người vẽ tranh chủ đề chống Covid-19. Đầu tiên thì mình sẽ phác họa chân dung cán bộ quân đội với tư thế đứng nghiêm và đưa tay chào. Bức tranh mang ý nghĩa tôn vinh lực lượng y tế, các cán bộ chiến sĩ đã cùng người dân đồng lòng quyết tâm trong cuộc chiến chống Covid-19. Có lẽ không ai cảm thấy xa lạ với đại dịch Covid-19. Và bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu rõ hơn về đại dịch này nhé. Đại dịch Covid-19 là đại dịch truyền nhiễm với tác nhân là virus SARS-CoV-2 và biến thể của nó đang diễn ra trên phạm vi toàn cầu. Khởi nguồn vào cuối tháng 12 năm 2019 với tâm dịch đầu tiên tại thành phố Vũ Hán thuộc miền Trung Quốc, đại lục, bắt nguồn từ một nhóm người mắc viêm phổi không rõ nguyên nhân. Các ca nghi nhiễm đầu tiên ở Vũ Hán được báo cáo vào ngày 31 tháng 12 năm 2019. Trường hợp tử vong do SARS-CoV-2 đầu tiên xảy ra ở Vũ Hán là vào ngày 9 tháng 1 năm 2020. Sự lây nhiễm virus từ người sang người đã được xác nhận cùng với tỷ lệ bùng phát dịch tăng vào giữa tháng 1 năm 2020. Vào ngày 11 tháng 3 năm 2020, Tổ chức Y tế Thế giới WHO ra tuyên bố gọi Covid-19 là đại dịch toàn cầu. Để đối phó với đại dịch, chính phủ các quốc gia trên thế giới đã tiến hành phản ứng đáp trả nhằm bảo vệ sức khỏe người dân cũng như các nhóm cộng đồng trên toàn cầu, bao gồm hạn chế đi lại, phong tỏa kiểm dịch, ban bố tình trạng khẩn cấp, sử dụng lệnh giới nghiêm, tiến hành cách ly xã hội, khuyến khích người dân tự nâng cao ý thức phòng bệnh, đeo khẩu trang, hạn chế ra ngoài khi không cần thiết, đồng thời chuyển mô hình hoạt động kinh doanh, học tập, làm việc từ truyền thống sang trực tuyến. Việt Nam chúng ta đến nay đã và đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch này. Giống như đa số quốc gia trên thế giới, ở Việt Nam phải chịu ảnh hưởng bao gồm thiệt hại sinh mạng con người, sự bất ổn về kinh tế xã hội, tình trạng bài ngoại và phân biệt chủng tộc đối với người Trung Quốc và Đông Á. Nhân dân Việt Nam là một phần không thể thiếu trong công tác phòng chống dịch. Ngoài việc chấp hành nghiêm túc các quy định về chống dịch, nhân dân Việt Nam còn thực hiện nhiều nghĩa cử cao đẹp. Để hưởng ứng lời kêu gọi của Đảng, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nhân dân cả nước không chỉ đóng góp công sức còn tích cực đóng góp tiền bạc, vật chất cho công tác phòng chống dịch. Cùng với lực lượng tuyến đầu, các nhà hảo tâm, doanh nghiệp, doanh nhân, tập thể cá nhân trong và ngoài nước đã phát huy tinh thần tương thân tương ái, đóng góp, ủng hộ kinh phí, vật tư, trang thiết bị y tế, lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm, ngày công với giá trị hàng chục ngàn tỷ đồng. Có đông đảo các tầng lớp nhân dân đã sẵn sàng sẻ chia, hỗ trợ chuyển lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm miễn phí cho người dân vùng dịch. Nhiều bếp ăn từ thiện mọc lên ở khắp nơi để lan tỏa tinh thần yêu thương, đùm bọc lẫn nhau của nhân dân Việt Nam. Những ngày này, tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều bếp lửa từ thiện đã được nhóm lên tình yêu thương, sự sẻ chia đùm bọc của người dân thành phố. Hơn 2 tháng qua, 150 người đã tự nguyện gia nhập quân đội tình nguyện để nấu hơn 1 triệu suất cơm phục vụ cho lực lượng tuyến đầu chống dịch với người dân tại phục vụ phong tỏa.
Để đảm bảo an toàn, các thành viên khi tham gia vào đội quân tình nguyện này đều ăn ở tại chỗ để phục vụ việc nấu cơm. Nhiều người đã chấp nhận hy sinh cho công việc, chấp nhận xa gia đình hàng tháng trời để dành toàn tâm, toàn sức phục vụ bữa ăn đầy sự sẻ chia này. The afterglow of this daily war, I need so much more than just holy water. The wind is roaring my heavy song. It's been way too long since I almost caught her. Baby, let me lay here a while until the day moves over. Floating. My love is roaring that heavy song. It's been way too long since I almost caught her. Baby, let me lay here a while until my heart goes sober. Baby, let me lay here a while until my heart goes sober. Những ngày tháng qua, không khó để chúng ta bắt gặp những hình ảnh ăn núi ngủ rừng, vội vàng những bữa cơm chiều, rồi đến những đôi mắt thâm quầng vì thiếu ngủ của đội ngũ y bác sĩ, chiến sĩ lực lượng vũ trang nơi tuyến đầu chống giặc Covid-19 đã lay động hàng triệu trái tim. Tạm gác lại cuộc sống thường nhật, họ phải xa gia đình, người thân yêu để chiến đấu chống giặc Covid-19. Phải chứng kiến công việc bộn bề của những người lính áo trắng mới thấu hiểu hết nỗi gian truân, sự hy sinh cống hiến của họ. Ở nơi tuyến đầu chống dịch, các y bác sĩ, cán bộ, nhân viên y tế luôn hàng ngày túc trực 24/24, lao vào ổ dịch bất kể ngày đêm hoặc cả tháng chưa về đến nhà. Trong guồng quay của dịch bệnh, bác sĩ, y tá và những người phục vụ đã không chỉ vất vả hơn vì công tác chuyên môn mà bản thân họ còn phải tập trung cao độ, không có sai sót nào để tránh lây nhiễm chéo cho những người xung quanh. Còn trong tình cảnh họ điều trị, chăm sóc cho các bệnh nhân nhiễm Covid-19, họ được tính là F1, vì vậy phải cách ly tuyệt đối và gần như không tiếp xúc với người ngoài, đặc biệt không được về nhà. Vì thế, nhiều bác sĩ không thể có một nụ hôn với đứa con thơ, không có câu chuyện đùa vui với con nhỏ hay bên cạnh chăm sóc cha mẹ già. Gian khó, nguy hiểm luôn rình rập là vậy, nhưng các chiến sĩ áo trắng của dân tộc Việt Nam anh hùng, những chiến sĩ ở tuyến đầu của trận đầu chống dịch vẫn luôn nêu cao ý chí, bản lĩnh kiên cường, ngày đêm động viên, chăm sóc bảo vệ tính mạng của bệnh nhân và đồng bào, kiều bào cả nước và cả những người mang quốc tịch nước ngoài. Ground just to keep from floating. My
nhiều lắm những gian truân hy sinh thầm lặng trong cuộc chiến này, bởi cùng với chiến sĩ áo trắng tham gia chống dịch, quân đội, công an luôn là lực lượng tiên phong đi đầu, trực tiếp tham gia phòng chống dịch Covid-19. Mỗi cán bộ, chiến sĩ bộ đội, công an đang ngày đêm dãi nắng dầm sương tạo những lá chắn thép ở nơi tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch Covid-19. Không chỉ vậy, họ không quản ngại khó khăn, gian khổ, chấp nhận hy sinh, sẵn sàng nhường doanh trại để tiếp nhận người cách ly, dựng hàng chục lều bạt, dã chiến ăn lán, ngủ rừng để sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ cuộc sống bình yên cho người dân, thể hiện lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Tổ quốc, sẵn sàng vì nhân dân mà quên mình. Khó khăn vất vả là thế, nhưng ý chí, lòng quyết tâm của các chiến sĩ chưa bao giờ ngừng lại. Mỗi cán bộ, chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch đều xác định rằng đây là nhiệm vụ thiêng liêng của những người lính, sẵn sàng hoàn thành mọi nhiệm vụ được quản giao, không ngại gian khổ, chấp nhận hy sinh ngay cả những việc riêng tư quan trọng của đời mình. Giữa mùa đại dịch, khó có thể nói hết những nhọc nhằn lo toan trên khuôn mặt của cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm túc trực, chăm sóc, giúp đỡ người bệnh, hay hình ảnh cán bộ chiến sĩ quân đội với những đêm ngủ ngoài trời, những bữa cơm ăn vội, hay những lúc ngủ vùi sau những ngày tuần tra, làm nhiệm vụ mệt rã rời đã khiến không ít người xúc động. Những người như anh lái xe, chú bộ đội, những bác dân quân tự vệ ấy không lên báo, cũng chẳng mong nhận được nhiều lời cảm ơn, nhưng trong tâm niệm họ hiểu rằng ở thời khắc này, nhiệm vụ đang gánh vác là trọng trách thiêng liêng bảo vệ chăm sóc sức khỏe người dân. Họ sẵn sàng vì nhân dân mà quên mình, vì sự bình yên cho hơn triệu người dân Việt Nam.
Ước mong của mỗi người dân Việt Nam bây giờ là mong đại dịch nhanh chóng qua đi. Vì vậy, chúng ta hãy thể hiện trách nhiệm của cá nhân đối với cộng đồng, trách nhiệm của công dân đối với đất nước. Chúng ta hãy cùng đồng lòng, chung tay vì sức khỏe của cộng đồng, vì một Việt Nam an toàn và phát triển. Chỉ cần chúng ta đồng lòng, Việt Nam nhất định sẽ chiến thắng đại dịch Covid-19. Là mình và các bạn đã hoàn thành xong bức tranh chủ đề chống dịch Covid-19. Bức tranh này mình xin dành tặng cho những anh hùng đã thầm lặng, nhân dân để chống lại đại dịch. Cảm ơn những hy sinh cống hiến của họ. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình tại video này. Chúc mọi người có một ngày thật vui vẻ và đừng quên like, share, nhấn nút đăng ký cho Chu Art Channel nha. Tạm biệt mọi người, bye!